Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Học Tiếng Anh Mỗi Đêm. Trong bài này chúng ta sẽ học rất là ngắn gọn về 8 màu sắc chúng ta cần nhớ để chúng ta có thể giao tiếp trong tiếng Anh hiệu quả. Chúng ta sẽ đi đến những cái màu sắc đầu tiên. Thì như các bạn đã biết, chúng ta có từ vựng màu sắc, đó là color. Color là màu sắc. Tuy nhiên, để chúng ta biết được màu đó là màu gì, chúng ta sẽ nắm một số cái từ vựng căn bản sau đây. Thứ nhất, từ vựng chúng ta sẽ biết từ vựng đầu tiên đó là trắng. Màu trắng là màu gì các bạn? Màu trắng chúng ta có từ vựng là white. White. White là màu trắng. W H I T E. À, từ vựng này cũng rất là đơn giản các bạn nha. Màu trắng. White. White. W H I T E. Đó, màu trắng. White. White. Chúng ta đã đi được một cái màu đầu tiên, màu trắng. Thì trái nghĩa với màu trắng, chúng ta sẽ có màu đen. Màu đen chúng ta ở đây sẽ có từ vựng là black. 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 À, chúng ta có màu trắng là white. White. Và màu đen là black. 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 À, black. B-L-A-C-K. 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 A K hoặc là C K B L A C K là black. Black. Chúng ta đã học được hai từ vựng, màu trắng là white. White. Màu đen là black. Black. Và chúng ta sẽ đi đến cái màu sắc thứ ba ở đây chúng ta học của màu đèn giao thông. Thì các bạn biết đèn giao thông chúng ta sẽ có ba màu, đó là màu đỏ. Màu đỏ tiếng Anh ở đây chúng ta có từ vựng là red. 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 Đó là đơn giản các bạn nhé. Có 3 chữ nhất thôi. R, E, D. Red. Red. Chẳng hạn các bạn nói red traffic light. Red traffic light. Traffic light là đèn giao thông. Red là đèn giao thông màu đỏ. Red traffic light. À, chúng ta thấy đèn đỏ chúng ta chỉ cần nói lên red. Red là lập tức người nghe họ sẽ biết là đèn đỏ. Red. Red là đèn đỏ. Và chúng ta sẽ có đèn xanh. Đèn xanh sẽ là xanh, đây sẽ là xanh lá. Xanh lá cây đấy các bạn. Chúng ta sẽ có đèn xanh là green. Green. Green ở đây là màu xanh của lá cây. Lát nữa chúng ta sẽ học màu xanh của bầu trời, màu xanh của nước biển như thế nào. Green là màu xanh. Green là màu xanh. Và một cái đèn còn lại trong đèn giao thông đó là đèn gì các bạn? Đó là đèn vàng. Đèn vàng chúng ta sẽ có từ vựng là yellow. Yellow. À, đây là một cái từ vựng về cái màu sắc có hai âm tiết. Yellow. À, gần như đọc sao các bạn sẽ viết như vậy. E E L L O W W. Yellow. Yellow là màu vàng. Yellow là màu vàng. Chúng ta sẽ đi tiếp cái màu sắc thứ 6. À, chúng ta đã học 8 màu, bây giờ là tới màu thứ 6 rồi. Màu thứ 6 đây chúng ta sẽ học đó là màu cam. Màu cam ở đây sẽ đồng nghĩa với từ vựng trái cam luôn. Chúng ta có từ vựng màu cam là orange. Orange. Thì O thì đơn giản các bạn nhé. Nhưng mà trước đây chúng ta thấy là chữ R-A. Tại sao đọc là in? Thì các bạn hãy lưu ý là phiên âm của từ AN này sẽ là chữ Y. Tức là chúng ta sẽ đọc là orange. Chúng ta không đọc là orange. Orange. Khi chúng bạn đọc orange thì gần như không ai hiểu là các bạn đang muốn nói gì. Cho bạn có nói nước cam là orange juice. Orange juice là nước cam, nước ép cam. Chúng ta có orange. Orange là màu cam. Orange, màu cam. Màu sắc thứ 7 ở đây chúng ta sẽ học là màu xanh da trời, xanh nước biển. Chúng ta có blue. Blue. Blue là màu xanh da trời. Thường cái cảm xúc mà cảm xúc buồn họ cũng sử dụng từ vựng là blue. Lúc đó là nó mang ý nghĩa là tính từ hơn. Blue sorrow là cảm xúc mà buồn. Blue là màu xanh da trời. B L U E. Blue, màu xanh da trời. Và một màu cuối cùng các bạn cần nhớ ở đây chúng ta sẽ là màu tím. Chẳng các bạn thấy trái nho sẽ có màu gì? Đó là màu tím. Màu tím chúng ta có từ vựng là
Purple. Purple. Cũng giống như màu vàng hồi nãy. Đây là từ hai em tiết. Purple. Các bạn vừa đọc, các bạn vừa ghi ra sổ. Có thể viết khoảng 5 đến 10 lần. Sau đó chúng ta quên đi 5 phút nữa. Chúng ta viết một lần nữa. Và một ngày sau chúng ta viết một lần nữa. Và đọc một lần nữa. Thì chắc chắn là các bạn sẽ nhớ từ vựng này. Chúng ta có màu sắc thứ 8. Màu sắc cuối cùng là purple. Purple. Các bạn đã học qua được 8 màu sắc rồi. Mời các bạn cùng ôn lại với mình lần nữa để chúng ta nhớ hết từ vựng nhé. Màu trắng chúng ta sẽ có từ vựng là white. White. Màu đen sẽ là black. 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 Màu đỏ là red. Red. Màu xanh lá là green. Green. Màu vàng yellow. Yellow. Màu cam orange. Orange. Màu xanh dương blue. Blue. Màu tím là purple. Purple. Như vậy chắc bạn đã học xong hết rồi, đã nhớ rồi ha. Mình hẹn gặp lại các bạn ở những bài tiếp theo để chúng ta có thể học thêm nữa. Xin cảm ơn.